Xin chào các bạn. Để chăm sóc những cây hoa phong lan có được nhiều hoa, hãy chăm sóc cho cây luôn được khỏe mạnh. Khi cây có được những chiếc rễ khỏe mạnh thì chúng ta sẽ rất yên tâm, giúp cho những cây hoa lan phát triển được nhanh hơn. Và hôm nay tôi chia sẻ một cách trồng mới. Với cách trồng này, các bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều thời gian. Cây sẽ luôn được xanh tốt hơn và nó giúp cho hoa nở nhiều bằng một loại phân bón mới rất dễ làm. Các bạn sẽ chăm sóc được những cây hoa lan, phát triển được những chiếc rễ khỏe mạnh hơn. Và cũng từ những cách làm như thế này, chúng ta sẽ tiết kiệm thời gian, hoa vẫn mọc, nở rộ. Và những cây hoa phong lan được chăm sóc theo cách này, nó luôn được xanh tốt hơn, khỏe mạnh hơn, giúp hoa luôn nở nhiều, lá xanh, phát triển khỏe mạnh, hoa giữ trên cành được lâu hơn. Nó sẽ giúp cho hoa luôn nở đẹp rực rỡ, lâu tàn và nở rộ quanh năm. Các bạn sử dụng 2 tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn và khử trùng. Nó giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển và luôn được hồi sinh tốt hơn. Các bạn sẽ cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn sử dụng cà phê. Cà phê có chứa rất nhiều dưỡng chất, rất tốt cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển và được hồi sinh. Và hãy dùng một thìa. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Khi hoa lan mua về, các bạn nên tiến hành thay chậu, vì đây là chất trồng chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp và nó đã giữ ẩm rất nhiều. Cách làm này rất thích hợp khi các bạn thay chậu thì cây sẽ được phát triển rất nhanh. Và chất trồng này chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Nếu chúng ta sử dụng thì hãy có một liều lượng phù hợp. Nếu không, nó sẽ làm cho những chiếc rễ ở đây rất dễ bị thối. Và những chiếc lá vàng này, các bạn nên gỡ bỏ ra khỏi cây. Và đây là cách phục hồi sẽ dành cho những cây hoa lan bị nấm và kém phát triển. Nó sẽ được phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn cần kiểm tra thật kỹ tất cả những chiếc rễ này và cắt bỏ những rễ bị hư và những rễ bị thối. Vì khi còn sót lại những rễ như thế này thì sẽ làm ảnh hưởng đến những chiếc rễ còn lại.
Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Sau đó các bạn hãy lau lại cho thật khô. Và cách làm này để giúp cho những cây hoa lan của chúng ta khi phục hồi thì nó không bị nấm, không bị côn trùng. Sau khi nước cà phê đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cà phê kết hợp với tỏi sẽ tạo được một dưỡng chất rất tốt cho hoa lan phát triển. Các bạn cho thêm vào 1 lít nước. Sau đó chúng ta sử dụng ngay nước này. Các bạn lau cho những chiếc lá này. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan nó sẽ được phục hồi rất nhanh. Những cây hoa lan của các bạn sẽ luôn được xanh tốt và luôn được bảo vệ. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho bộ rễ này được hồi sinh tốt hơn. Và những cây hoa lan của chúng ta sẽ được phục hồi rất tốt với cách làm này. Phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà hãy dùng nó để chúng ta chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Và cây sẽ được hồi sinh, phục hồi rất tốt. Giúp loại bỏ bụi bẩn, làm sạch lá hoa lan rất hiệu quả. Các bạn hãy nhớ lau 2 mặt lá. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất an toàn và bền vững cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Sau đó các bạn hãy tưới vào gốc của cây để bảo vệ cho những chiếc rễ được khỏe mạnh. Nó giúp cho hoa lan của chúng ta được xanh và được tốt hơn. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra. Và đến lúc này, tất cả những dưỡng chất đã được bộ rễ hấp thụ rất tốt. Những phần hoa đã nở xong, chúng ta nên cắt bỏ để cây nhường dinh dưỡng, giúp cho những phần này được phát triển tốt hơn ở những mầm hoa kế tiếp.
Sau đó các bạn sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn tự nhiên. Các bạn hãy bôi vào những phần này của cành hoa và những phần cắt của lá. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì nó sẽ bảo vệ cho những phần này được rất tốt và rất hiệu quả. Những phần cắt của rễ, sau đó các bạn sẽ để cây hoa lan ở nơi mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi các bạn kiểm tra thấy tất cả những chiếc rễ này nó đã được khô, thì đây là lúc để chúng ta tiến hành trồng lại cây hoa lan này bằng nước. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá bị héo hoặc bị vàng sẽ dần được xanh lại rất nhanh. Và đây là cách để hồi sinh những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Các bạn có thể trồng bằng bất kỳ loại chậu nào mà chúng ta yêu thích. Sau đó các bạn hãy cho nước vào. Các bạn chỉ cho bao nhiêu đây nước, những chiếc rễ này sẽ được hút nước lên để giúp cho cây hoa lan này được giữ ẩm những chiếc rễ ở trên đây. Và cách làm này nó sẽ giúp cho những chiếc rễ mới được phát triển rất nhanh. Hoa lan của chúng ta sẽ được phát triển rất khỏe mạnh với cách làm này. Các bạn để ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Thường xuyên kiểm tra để cắt bỏ rễ hư và thay nước. Và cách làm này mình đã thực hiện thành công rất nhiều những chậu hoa lan như thế này. Nó giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển. Và trong quá trình đặt vào nước như thế này, các bạn sẽ cần kiểm tra những chiếc rễ ở đây. Nó là những chiếc rễ đã được phát triển rất tốt với cách làm này, dù là cây yếu ớt. Nước đã bị bẩn thì các bạn hãy thay. Và chúng ta vẫn thường xuyên để kiểm tra, cắt bỏ những rễ hư và những rễ bị thối. Một cách rất tuyệt vời để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Nó sẽ được xanh tốt. Sau đó hãy cho nước vào. Và chỉ bao nhiêu đây nước. Với cách làm này, các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển được rất tốt. Và bằng những cách làm khác nhau, nó cũng đã giúp cho những chiếc rễ được dài, phát triển rất nhanh. Đây là một trong những phương pháp để các bạn giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển những chiếc rễ rất tốt và khỏe mạnh. Một trong những cách rất tuyệt vời, hoa lan sẽ luôn được hồi sinh từ những cách làm này.
hay là những cây hoa lan có lá đã bị vàng và rất kém phát triển, thì nó vẫn có được những chiếc rễ rất khỏe mạnh như những cây hoa lan này. Các bạn sẽ thấy sự phát triển rất nhanh ở những cây hoa lan khi chúng ta áp dụng cách làm này, vì nó luôn là điều kiện rất tốt để giúp cho rễ phát triển được rất nhanh chóng và dễ dàng. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Một giải pháp rất đơn giản. Cách rất tuyệt vời để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển và có được rễ khỏe hơn từ những cách làm như thế này. Khi đặt vào nước thì các bạn thường xuyên kiểm tra những chiếc rễ ở đây. Và cách làm này luôn hiệu quả cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Các bạn sẽ có được những chậu hoa lan tốt hơn nhờ cách làm tuyệt vời này. Lá xanh hơn và cây luôn khỏe mạnh. Nó cũng sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển rất tốt. Và điều này sẽ giúp cho những cành hoa phát triển được nhanh hơn. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để chúng ta có được những cây hoa lan phát triển được khỏe mạnh. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.